thà rằng mình nghèo khổ như những ngày sống ở quê ngoài Vĩnh Long. Em sẽ đi bán bánh mì để kiếm lời từng đồng từng cách bạc. Khi mùa mưa nước ngập tràn đồng, chỉ đi câu cá rô ngoài bờ ruộng. Chị hai ơi, tuy cuộc sống nghèo nàn thiếu thốn nhưng lại ấm êm trong mái lá cờ hàng. Áo vải tuy thô sơ mộc mạc nhưng mà tâm hồn mình giữ được thanh cao. Cho cuộc sống lụa là của đô thị dễ đưa